phải ra có quán đổ tống luôn rồi được nó bay đến đấy nó có nghe đây bay xa cái quả này như kiểu sét đấy nhỉ Tết rồi còn
กียรไม่มา quay nó là của con nó bay ở trên bay nữa bắn được rộng đến hai người thứ này xem về ông kia thôi đặt đánh đi. Đánh qua
giật theo tháo này này anh Quang gọi không biết thưa gì nhỉ anh Quang gọi Xuân Hưng Kiều đây tôi đi về theo lông bắt tay đi nha Đây đó. nhưng mà cái tao đâu đang giả vờ một lớn nữa Chưa, nó còn nữa cơ chế đó. Bây giờ nó ấy thằng nó lúc mấy quả này nó mới dồn dập rồi cô đéo hết rồi đợi nó còn nên cái bị lại một tiếp tục rồi phải bắn dồn dần phát cuối cái nhà quay đó đâu mà để bắn nếu đều một Việt Nam to đây cho người yên mà nhìn hết rồi lên nữa bắt này là chắc hết rồi bao nhiêu vẫn lắm tiền là mới là ra đây quay về cái quên
Chuyện đấy nguy hiểm. Bắn không hàng nguy hiểm. Trên đánh ô tô ấy, em nói gì? Em có nghe gì? Kiểu thế. Số thành phố nó to nó bắn thấy hơn. Khu này nó đang ở trong ấy rồi. Này nghèo nó thế thôi. Nghèo thì nó chi nghĩ bắn Phát đèn lỗ. bắn theo Tết là mấy quả này đẹp, mấy quả này đẹp. Việt Nam có cái loại con cua nó từ mấy, không biết đẹp nào, đẹp tầm bán ảo quả nó thằng như quả nó lấy quả này mới đẹp. Bạch bạch Chị em Quang bắn mạnh khỏe. Mình nói đây cái nào phá đầu anh chụp cái bắn này. Mày, chụp nó đứng vào đó đấy. Nó nổ. Mày mà. Đây, nhiếp ảnh ra đây. À đúng cẩn đây rồi. Nhanh hết nó hoa. Rồi ránh đây. Ránh rồi. Ránh gặp. Chụp hình tí đã. Bạn tí thì nhiều nha. Không được dập với anh nhá. Thì quay không. Tay phải lên thẳng. Đây có ai? Không, lướt con đi phải. Tôi đây. Để trỏ vào. Tay trái đọc trang nào. Đấy nó nổ. Quả đó nó nổ hả? Cái gì đâu. Nổ đâu? Nổ nha. Đang tạo cái đầu đấy nhỉ, chỉ có giữa đây nhỉ, bay đấy bắt đầu tiếp quả sau rồi đấy. Rồi, 6 ăn năm nay kìa. Anh bế chị lên, anh bế chị lên. Anh cắt nhá. Làm đâu nhỉ? Quay chéo quay trái rồi, quay bọc cái máy, quay cái đúng nó bắn rồi. Ở dưới đấy nó có rào chắn và nó bắn trên ô tô ấy. Bay thì vậy. Nó bắn trên ô tô hả? Nó để trên.
này đẹp nhỉ, bắn đồn dập thì mấy cái này rất là đẹp nhưng mà bắn chậm quá. Em không có anh này. Xong cái này là xuống vẫn đồn dập. Không to nhá. Không. Rồi cái mạng thôi. Bây giờ bắt đầu bánh nhiều này. Bắn quý cặp một xíu. Rồi bánh ấy. Hàng chứ. Chấp kêu ai bay á. Em phải chờ đi kiểu cháu đã. Hả? Từ ra mẹo như mà ra tạo cho ít Chụp đi không? Không chụp được. không cay chưa anh giữ kiểu cái là lúc phải hẹn giờ anh chụp tối hai đang con lông kiểu đấy này em làm cái này phải quay video em làm này Anh Cẩn ơi. ok Thương nó chụp cho em này, chụp cho em. Chụp được không? ok đây Hẹn giờ mà đây. đâu Lùn hết. Không có pháo hoa đâu. Có chứ. Lúc có pháo hoa nữa. quan trọng là cái tạo dáng Anh phải dạy tạo dáng đấy chứ, không ai biết tạo dáng đâu. Giơ chân lên thành. chưa gì Được chưa? Tôi lâu rồi. đi cái à nó có hình được có hình nhìn được bát về Lia chụp ảnh mà. Em đứng yên nhá, anh chụp từ dưới chụp lên cho. anh ra đây đứng đây anh ngồi em điều con đệ nó chụp cho. quay video quay tí nữa về mà chụp màn hình ra chụp nó Anh em gì Bấm vào. anh em đưa lên bạn Đấy đúng rồi. không à Cái này đẹp lắm. đây cái hiện nghe anh đây không vẽ lồn rồi đây con tôi đứng lại đi sao rồi quay mặt đi hai thằng nhìn mặt tao nháo đấy chứ Quay mặt. hôn đi Chưa? Rồi ok. Hai thằng thôi hai người thôi. hôn nhau đây ơi hai đứa đấy cứ quảnh như thế hai đứa hôn nhau đây Thì đúng rồi em họ nó như hấp dẫn tôi không chụp cái gì chụp thì không có đi dài à lên lên cầm đấy đứng nhòm nhòm. Được rồi.
đèo toàn. Vẫn còn cái này nó làm cái quả Cho anh doanh nghiệp anh.